Ladies and gentlemen, welcome to Phú Bài International Airport, Huế City. The local time now is 15 minutes to 1 p.m. and outside temperature is around 35 degrees Celsius. For more information about our schedule, booking and purchasing tickets, please visit our website at vietjetair.com. Once again, we would like to thank you for traveling with us today and we look forward to seeing you again soon. Thank you and bye-bye. Hello mọi người, tụi mình mới vừa từ sân bay Phú Bài về trung tâm thành phố Huế. Và hiện tại thì tụi mình mới vừa check-in xong ở homestay, nó tên là Liêm Diêm. Và mọi người bây giờ mình cùng xem một cái vòng room tour nhỏ nhé. Bây giờ tụi mình đang ở chùa Thiên Mụ. Nhưng mà bây giờ thì tụi mình sẽ không có đi tham quan chùa, mà tụi mình sẽ sang bờ sông ở phía đối diện để mà ăn tàu hũ, cũng như là ngắm hoàng hôn trong buổi chiều ngày hôm nay. Nobody's losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. When we're finally sober,
We'll always remember how it felt.
đang ung bầu ạ. À, Dạ cho em gửi dạ tay gọi. Hiện tại sau khi thuê đồ xong thì tụi mình đang chuẩn bị để vào tham quan Đại Nội Huế.
Hôm nay thì tụi mình tham quan Đền Thờ Huế và tiêu điểm trong buổi tham quan thì tụi mình đã được xem Điện Kiến Trung, một cái công trình mới được tái tạo lại vào đầu năm nay. Và hiện tại tụi mình đang đi ra lối exit để đi ra ngoài. Thời điểm tụi mình đi là cuối tháng 8 thì thời tiết ở Huế vẫn còn khá là nóng, không có mưa nha mọi người, cho nên là mọi người nếu mà đi tham quan mấy cái cung điện này kia thì một là nên đi sáng sớm hoặc là đi chiều cho nó mát.
Passarinho na janela e o fusquinha na calçada, bicicleta amarela e o calor de madrugada são lembranças de nós dois. Vai você, eu vou depois. Deixa a porta aberta. E as horas vão passando e a manhã vem chegando e os seus lábios nos meus lábios e os seus olhos me olhando e o sol já vai subir. Você desce e vai embora. É quando eu vou dormir. Passarinho na janela e o fusquinha na calçada, bicicleta amarela e o calor de madrugada são lembranças de nós dois. Vai você, eu vou depois. Deixa a porta aberta.
Hiện tại thì tụi mình vừa mới check out homestay xong. Phòng này tụi mình đặt ở trên Airbnb, giá 3 đêm là khoảng 2 triệu. Phòng cũng khá là xinh, cũng đi tới trung tâm cũng khá là gần. Mọi người có thể book ở phòng đây ha, mình có thể sẽ để địa chỉ ở phần description. Còn bây giờ thì mình và Hùng sẽ bắt taxi đi đến một cái quán cà phê gần đây, ngồi nghỉ ngơi, sau đó mình sẽ đi ra sân bay để về lại Sài Gòn. I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground, let you know that I'm always around. 'Cause I know we can make it, yes we can make it if we try. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Just keep on trying. You got it. Vậy là hành trình 4 ngày 3 đêm khám phá cố đô Huế của tụi mình đã kết thúc. Hẹn mọi người ở những vlog tiếp theo nhé. Bye bye.